trong những ngọn núi đồng bằng và cao nguyên, thì các con sông chia cắt thành những hẻm núi khổng lồ. Công viên này là khu vực hoang dã nằm giữa vùng Á Đỏ ở trung tâm cao nguyên Colorado. Công viên tương đối lớn và có diện tích là 1.366 km². Canyon có hai dòng sông Colorado và sông Green chảy xiết tạo nên những hẻm núi sâu và chia công viên này thành ba phần. Đó là Aslan in the Sky, The Maze và The Leader. Việc di chuyển từ khu vực này sang khu vực khác của công viên rất khó khăn do thiếu cầu bắc qua các hẻm núi. Hôm nay chúng ta sẽ chỉ tập trung vào khám phá Aslan in the Sky ở trên không. Thì tiếng Việt là như vậy. Thì nó như thế này, đường xá tương đối tốt. Ở những phần khác của công viên thì vẫn còn hoang dã và cũng không hấp dẫn lắm, nên chúng ta sẽ bỏ qua. Trước mắt chúng ta là phong cảnh Bắc Lục do con sông Green tạo nên. Phong cảnh nơi đây to ra và tương đối hấp dẫn. Khu vực này có nhiều khối đá nguyên khối, thiên nhiên hoang dã và hết sức quyến rũ. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục trên những lưu vực do con sông Colorado tạo nên. Ở đây cũng là những vực sâu, những vách núi dựng đứng do xói mòn tạo nên. Những đầm cây thưa thớt làm giảm bớt phần nào sự khô cằn của sa mạc. Cái di vực có một con đường nào dành cho những ai muốn khám phá cái vực. Một vãi còn thẳm trong nền ngắm cảnh đi sâu vào hẻm núi. Một ngọn núi nho nhỏ tăng phần hấp dẫn cho phong cảnh nơi đây. Những vách núi Á Đỏ dựng đứng hùng vĩ. Phong cảnh nơi đây đẹp quá mọi người ơi. Quá hùng vĩ. Phong cảnh hết sức đẹp. Phong cảnh đẹp như tranh vẽ, còn như chưa thì con người phát lỡ. Canyon Dance lúc đầu cho con cảm giác hoang giống như vực Grand Canyon, nhưng thực ra nó chỉ giống ở kích thước. Đó là diện tích khổng lồ và sự hùng vĩ. Đây có ít nguyên hơn và màu sắc kém rực rỡ hơn. Ở đây chúng ta cũng cảm nhận được sự mạnh mẽ khủng khiếp của con sông Colorado đã làm thay đổi cả một vùng rộng lớn. Phong cảnh đây thoáng hơn mang lại một cảm giác nhẹ nhàng dễ chịu. Ở trên bầu trời và khu vực chúng ta đang tham quan đây có đường lái xe ngắm cảnh dài 54 km ở phía dưới đáy vực, cho phép du khách thưởng ngoạn những phong cảnh dưới đáy vực. Con đường này chưa được trải nghiệm thêm những bước khám phá như này thì chúng ta phải đi xe rất là vun vắn ở con đường cao. Còn có con đường dưới này nữa. Bây giờ hãy cùng chúng tôi đi tìm và khám và chiêm ngưỡng một mái vòm tương đối nổi tiếng của công viên này. Đó là mái vòm Mesa, một địa điểm nổi tiếng nhất của công viên. Để đến với Mesa Arch, du khách có thể đi bộ trên con đường mòn ngắn khoảng 800 mét từ bãi đỗ xe. Đường mòn này khá dễ đi và hợp với nhiều đối tượng, bao gồm cả gia đình có trẻ nhỏ. Mesa Arch là một trong những địa điểm chụp ảnh nổi tiếng nhất trong công viên, đặc biệt là vào lúc buổi
liên vực của hai con sông Colorado và Green đang hòa với nhau ở địa điểm này. Thế thì ở đây hầu như không có núi đá nào mà tạo ra những con vực khác sâu hơn. Trên đất vực có những hẻm núi với vô vàn những vách đá nhỏ, hình dạng đa dạng và hấp dẫn. Các hẻm núi chúng thực sự rộng lớn thì hãy đến đây, bạn sẽ luôn luôn được chào đón. Canyonlands tập hợp những các sáng tạo của thiên nhiên bao gồm ba phần đảo bầu trời, mê cung và phi tư pháp, với phần được ngăn cách bởi các phần khác của các hẻm núi sâu. Trong nhiều triệu năm, hai con sông Colorado và Green cùng các nhánh nhỏ đã tạo ra vô số các kiến tạo địa chất đầy màu sắc và hình dạng tuyệt đẹp trên cao nguyên đá sa thạch nhiều lớp. Qua hàng triệu năm, những tảng đá bị xói mòn và các mảnh vỡ của chúng được gió và nước cuốn đến cao nguyên Colorado, tạo nên một lớp trầm tích nhiều lớp. Cuối cùng, khu vực Canyonlands trở thành công viên quốc gia vào năm 1964, nhưng trước đó nơi này hầu như còn hoang sơ, mênh mẽ và gần như không thể tiếp cận được. Canyonlands có ít du khách đến đây, nghĩa là những ai muốn thư giãn giữa thiên nhiên sẽ có nhiều cơ hội tìm thấy sự tĩnh lặng, tránh xa bầu không khí bận rộn của các thành phố lớn. Ngày nay công viên vẫn còn nhiều khu vực hoang dã và chỉ dọc theo những con đường trải nhựa mới có thể nhìn thấy những thay đổi. Một nguyên nữa là trong công viên